Xin chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Sinh Tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi một hành trình sinh tồn đầy bất ngờ giữa khu rừng nguyên sinh. Hãy xem liệu chỉ với vài công cụ đơn giản, người đàn ông này có thể tạo nên điều kỳ diệu hay không. Bắt đầu thôi. Anh lặng lẽ tiến sâu vào khu rừng để tìm kiếm địa điểm thích hợp. Sau một lúc quan sát, anh leo lên một tảng đá khổng lồ để có tầm nhìn bao quát. Từ vị trí cao, anh cẩn thận quan sát địa hình và đánh giá toàn bộ khu vực xung quanh. Ngay bên cạnh tảng đá, một cây cổ thụ với hình dáng vô cùng kỳ lạ lập tức thu hút sự chú ý của anh. Những bộ rễ khổng lồ đang xen vào nhau suốt nhiều năm. Điều đặc biệt là chúng tạo nên một khoảng trống tự nhiên ngay bên trong thân rễ, một nơi trú ẩn gần như hoàn hảo mà thiên nhiên đã vô tình tạo ra. Không chần chừ, anh tiến thẳng đến để kiểm tra kỹ hơn. Bước vào bên trong khoảng rỗng của bộ rễ, anh quan sát từng chi tiết xung quanh, sau đó đặt chiếc ba lô xuống và bắt đầu dọn dẹp khu vực. Mọi thứ được thu gom và sắp xếp lại từng chút một. Cành cây khô, lá mục, cỏ dại cùng những vật cản trong lối đi đều được dọn sạch. Chẳng mấy chốc, khu vực này đã thay đổi rõ rệt. Khoảng trống dưới gốc cây trở nên rộng rãi và thông thoáng hơn rất nhiều. Điều này sẽ giúp việc thi công về sau thuận lợi hơn. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng đây lại là bước quan trọng nhất của cả công trình. Việc dọn dẹp kỹ lưỡng giúp anh xác định rõ cấu trúc tự nhiên của nơi trú ẩn, đồng thời hạn chế côn trùng, giảm độ ẩm và tạo môi trường làm việc an toàn hơn. Một nền móng sạch sẽ luôn là khởi đầu cho một công trình bền vững. Từ một góc rừng hoang vu, nơi đây dần biến thành một không gian đầy tiềm năng để xây dựng nơi trú ẩn. Sau khi hoàn thành công việc, anh tiếp tục đi tìm những khúc gỗ có kích thước phù hợp, cùng với những dây leo thật chắc và một tấm gỗ tròn làm phần đế. Tất cả đều được mang về nơi trú ẩn. Ngay sau đó, anh dùng rìu để gọt và mài nhẵn phần đế gỗ. Mọi chi tiết đều được xử lý cẩn thận nhằm tạo nên móng thật vững chắc. Tiếp theo, những khúc gỗ lớn được bổ đôi, rồi tiếp tục gọt thành các tấm gỗ có kích thước đồng đều. Mỗi tấm đều được mài nhẵn rất cẩn thận. Đầu mỗi thanh gỗ còn được khoan lỗ để chuẩn bị lắp ghép. Sau khi hoàn thiện mọi chi tiết, anh bắt đầu công đoạn lắp ráp. Các tấm gỗ được dựng lần lượt quanh phần đế. Anh liên tục điều chỉnh để mọi vị trí khớp hoàn toàn. Dần dần, chiếc thùng gỗ hình trụ hiện ra. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ quá trình đều không sử dụng một chiếc đinh kim loại nào. Thay vì dùng đinh kim loại, anh sử dụng những chiếc chốt gỗ để cố định từng tấm ván. Các mối ghép được siết chặt vô cùng chắc chắn. Ở phần miệng thùng, anh tiếp tục quấn nhiều vòng dây leo, rồi kéo căng để gia cố toàn bộ kết cấu. Nhờ vậy chiếc thùng trở nên cứng cáp và chịu lực tốt hơn rất nhiều. Từ những mảnh gỗ rời rạc ban đầu, một chiếc thùng gỗ thủ công bền chắc đã dần hoàn thiện. Trong môi trường sinh tồn, đây là một món đồ cực kỳ hữu ích. Nó có thể dùng để vận chuyển đá, đất, nước và nhiều vật liệu khác, giúp tiết kiệm đáng kể công sức. Một công cụ đơn giản nhưng giá trị sử dụng lại vô cùng lớn. Ngay sau đó, anh mang chiếc thùng vào bên trong hốc cây và lập tức đưa nó vào sử dụng. Tiếp theo, anh dùng xẻng đào bỏ lớp đất mềm bên trong nơi trú ẩn, đồng thời san phẳng toàn bộ mặt nền. Số đất đào lên được chuyển hết ra khoảng trống phía trước lối vào. Đây là bước chuẩn bị cần thiết để không gian bên trong sạch sẽ và thông thoáng hơn, đồng thời tạo đủ diện tích cho những công đoạn tiếp theo. Ở bên ngoài, anh dùng tay bóp nhỏ từng cục đất cho đến khi đất trở nên thật mịn. Điều này sẽ giúp việc trộn với nước dễ dàng và đồng đều hơn. Sau đó anh mang chiếc thùng tự chế ra con suối gần đó lấy nước. Nước được đổ từ từ vào phần đất đã nghiền, liên tục khuấy và nhào trộn. Cuối cùng qua trộn ra được bữa tự nhiên đặc sánh và mịn màng. Loại bữa hoàn toàn tự nhiên này là vật liệu chất lượng cao cho xây dựng ngoài trời, không cần xi măng hay các vật liệu xây dựng hiện đại, có thể gắn kết chắc chắn các viên đá, bịt kín các khe hở và gia cố cấu trúc xây dựng, hoàn toàn phù hợp với nhu cầu cải tạo nơi trú ẩn ngoài trời. Sau khi bữa đã được chuẩn bị xong, người đàn ông lại cầm thùng gỗ đến bên suối, cẩn thận chọn những viên đá song có độ cứng cao, bề mặt nhẵn mịn và khớp nối tốt, cho từng viên vào thùng và vận chuyển về nơi trú ẩn. Những viên đá suối được sắp xếp gọn gàng là nguyên liệu tuyệt vời để xây dựng tường trong, có thể xây dựng được cấu trúc tường vừa chắc chắn vừa tự nhiên. Sau khi trở về cái hốc cây, người đàn ông bắt đầu sử dụng đá kết hợp với vữa tự nhiên, từng bước lấp đầy khoảng trống giữa các rễ cây. Mỗi viên đá đều được sắp xếp một cách tỉ mỉ, sắp xếp thẳng hàng theo chiều dọc, giữ lại kết cấu bề mặt tự nhiên của đá nguyên khối. Các khe hở giữa các viên đá và không gian phía sau, tất cả đều được lấp đầy bằng vữa và bịt chặt, để toàn bộ bức tường trở nên liền mạch và cực kỳ vững chắc. Người đàn ông không cố gắng tạo ra một bức tường thẳng tắp và đều đặn, mà xây dựng theo đường cong tự nhiên của rễ cây và thân cây, để bức tường phù hợp với hình dạng tròn trịa của lỗ cây. Bức tường hoàn thành hòa quyện hoàn hảo với cây cối tự nhiên, phong cách tổng thể tự nhiên và hữu cơ, không có cảm giác thô kệch do chạm khắc nhân tạo. Bức tường đá dày đặc có thể hiệu quả ngăn chặn gió mưa, che chắn muỗi và ngăn chặn các vật thể rơi rớt, nâng cao toàn diện tính bảo vệ của nơi trú ẩn. Tường được xây dựng theo từng lớp lên cao, chiều cao cuối cùng hơi vượt quá chiều cao của con người, hoàn toàn biến đổi khoảng trống rễ cây mở thành một không gian sống riêng tư, kín đáo và bảo vệ tốt. Sau khi xây dựng tường đá hoàn tất, người đàn ông quét lớp vữa tự nhiên cuối cùng lên bề mặt tường, hoàn toàn bịt kín tất cả các khe nối, củng cố cấu trúc toàn bộ bề mặt tường. Lối vào của nơi trú ẩn vẫn giữ nguyên hình dáng vòm tự nhiên của rễ cây và cây cối, giữ lại hình dáng tự nhiên ở mức tối đa. Đến đây, khoảng trống rễ cây thô sơ ban đầu hoàn toàn biến đổi thành một nơi ở vòm kín đáo, tinh tế, chắc chắn và sạch sẽ, được cải tạo thủ công tỉ mỉ, không còn là một cái hốc cây rỗng đơn thuần, mà là một nơi trú ẩn hoang dã kín đáo, hòa mình sâu sắc vào thiên nhiên. Công trình tường đã hoàn thành, người đàn ông lại một lần nữa đi sâu vào rừng, vận chuyển về một số cây gỗ thẳng và chắc chắn, lựa chọn những loại gỗ có chất lượng cứng và tính chịu lực tốt, là vật liệu chính để xây dựng mái nhà. Trước khi chế biến gỗ thô, người đàn ông trước tiên đã xây dựng một dàn giáo đơn giản và vững chắc. Người đàn ông cắt nhiều đoạn gỗ ngắn, để một đầu nhọn, đâm chéo xuống đất, kết hợp chéo thành dàn giáo hình chữ X, dùng dây buộc chặt tại các điểm giao nhau của các thanh gỗ, đảm bảo dàn giáo đủ vững chắc, có thể chịu được trọng lượng của gỗ thô nặng, cung cấp hỗ trợ ổn định cho việc chế biến gỗ. Dàn giáo đã được xây dựng xong, người đàn ông đặt gỗ thô lên trên, cầm cưa từ từ cắt dọc theo hai bên của gỗ thô, từng chút một loại bỏ lớp vỏ cây và phần gỗ cong, chỉnh sửa gỗ tròn thô thành những thanh gỗ vuông vắn. Quá trình này cực kỳ thử thách sự kiên nhẫn. Những thanh gỗ vuông vắn và thẳng thích hợp hơn nhiều so với gỗ tròn nguyên thủy để xây dựng khung mái. Người đàn ông lấy những thanh gỗ vuông đã được định hình làm cơ sở,
Tiếp tục cắt tỉa một cách tinh xảo, cắt ra nhiều tấm gỗ mỏng phẳng phiu, dự trữ một thanh gỗ vuông có tính chịu lực mạnh nhất làm dầm chính hỗ trợ mái. Các tấm gỗ còn lại sẽ được sử dụng làm vật liệu lợp mái. Việc cắt gỗ đã hoàn tất, người đàn ông sử dụng máy bào phẳng để mài nhẵn từng bề mặt gỗ. Đầu tiên là làm phẳng dầm gỗ chính, sau đó mài nhẵn từng tấm gỗ lợp. Đối với nơi trú ẩn nhỏ ngoài trời, những tấm gỗ phẳng và đồng đều có thể giảm thiểu tối đa các khe nối, giúp mái nhà kín hơn, hiệu quả trong việc chống gió và mưa, đồng thời làm cho không gian bên trong gọn gàng và ngăn nắp hơn, cũng có thể giảm bớt độ khó trong việc lắp đặt sau này, giúp các thanh gỗ khít chặt hơn. Việc mài gỗ đã hoàn tất, người đàn ông vác một thanh gỗ nhỏ vào nơi trú ẩn, so sánh vị trí và đo góc nhiều lần, đánh dấu chính xác các điểm cố định, sau đó khoan lỗ kết nối tại vị trí tương ứng trên thanh gỗ, để đảm bảo vị trí lỗ chính xác và khớp chặt. Người đàn ông di chuyển lại thanh gỗ ra ngoài giá đỡ, tinh chỉnh vị trí khoan và kích thước lỗ một cách chính xác. Sau khi hoàn thành việc gia công lỗ, người đàn ông đặt thanh chính lên đỉnh tường đá, xây dựng thành công khung cơ bản cho mái nhà. Sau khi khung chính được cố định, người đàn ông bắt đầu xử lý các tấm gỗ lát, di chuyển từng tấm gỗ vào nơi trú ẩn, đo chính xác theo lỗ mở của mái, cắt đến kích thước phù hợp. Sau đó lần lượt nâng các tấm gỗ lên, nhét chính xác vào khung mái. Khi các tấm gỗ được ghép nối một cách có trật tự, không gian mở trên đầu dần dần được đóng lại. Cái hàng rễ cậy vốn trống trải, dần dần có hình dáng của một mái nhà riêng, hoàn toàn có hình dạng của một nơi trú ẩn đầy đủ. Tất cả các tấm gỗ đã được lắp đặt xong, một mái nhà bằng gỗ phẳng và chặt chẽ đã chính thức hình thành. Phần chính của mái nhà đã hoàn thành. Người đàn ông bắt tay vào việc tạo khung cửa vào cho nơi trú ẩn. Chọn cột gỗ vuông chắc chắn, khắc họa những rãnh ngang tinh xảo trên bề mặt cột. Những đường nét tinh tế không chỉ nâng cao chất lượng thủ công của khung cửa, mà còn làm cho cấu trúc lối vào trong vững chắc và tinh tế hơn, kết hợp giữa tính thực dụng và tính thẩm mỹ. Sau khi hoàn thành việc gia công cột, người đàn ông lắp ráp nhiều cột gỗ một cách chính xác, ghép lại thành một khung cửa hình chữ nhật chắc chắn và gọn gàng, liên tục hiệu chỉnh và căn chỉnh, đảm bảo cấu trúc tổng thể ổn định và vững chắc. Sau khi khung cửa được lắp ráp hoàn chỉnh, người đàn ông di chuyển toàn bộ đến đầu lỗ cây, lắp đặt và cố định một cách chính xác. Lúc này, nơi trú ẩn đã có một cánh cửa vào gọn gàng, nhưng giữa đỉnh khung cửa và độ cong tự nhiên của thân cây vẫn còn một khoảng trống, vẫn còn một chỗ hở. Để bịt kín chỗ hở và hoàn thiện bảo vệ, người đàn ông xây dựng một mái che nhỏ trên khu vực lối vào. Anh ta nối các thanh gỗ vuông từ đỉnh khung cửa chéo xuống thân cây, tạo ra một mái nhà hình chữ A đơn giản và hữu ích. Cấu trúc cổ điển này có khả năng thoát nước rất tốt, có thể để nước mưa tự nhiên chảy xuống hai bên mái, hiệu quả trong việc ngăn nước mưa tích tụ và rò rỉ ở cửa ra vào. Sau khi hình dáng chính của mái nhà đã được định hình, người đàn ông sắp xếp các thanh gỗ tròn nhỏ theo chiều ngang trên khung. Các thanh gỗ được xếp chặt chẽ và khít nhau. Sau đó, anh ta dùng các chốt gỗ để khóa chặt từng cái một, mà không sử dụng bất kỳ phụ kiện kim loại hiện đại nào, xây dựng một nền mái vững chắc và ổn định. Sau khi khung gỗ đã được cố định, người đàn ông đều đặn phủ một lớp vữa tự nhiên lên bề mặt. Sau đó, người đàn ông lấy lại một lượng lớn những mảnh gỗ tròn mỏng nhẹ, theo cách lợp ngói chồng lên nhau. Từ đáy mái nhà, từng lớp được xếp chồng lên nhau. Vữa được lấp đầy chính xác các khe hở nhỏ giữa các mảnh gỗ, củng cố thêm cấu trúc mái nhà, tăng cường đáng kể khả năng chống gió và mưa cho khu vực lối vào. Những viên gỗ lợp không đồng đều cũng mang lại cho mái nhà vẻ đẹp tinh tế và tự nhiên. Đối với khoảng trống hình tam giác A phía trên cửa, người đàn ông chèn một khối gỗ rỗng vào vị trí trung tâm làm phần lõi. Sau đó, dùng gỗ mỏng dè vữa để lấp đầy tất cả các khoảng trống xung quanh, hoàn toàn bịt kín khe hở giữa khung cửa và mái nhà. Chi tiết này được xử lý, tăng cường đáng kể tính kín khít, độ vững chắc và tính toàn vẹn của lối vào nơi trú ẩn. Cửa vào gốc cây từng thô sơ và đơn giản, cuối cùng trở thành một lối vào tinh xảo, ấm áp và vững chắc, hoàn toàn hòa hợp với toàn bộ ngôi nhà trên cây. Sau khi hoàn thành việc cải tạo lối ra vào, người đàn ông bắt đầu lá sàn trong nhà. Trên mặt đất bằng phẳng, anh ta đều đặn trải một lớp vữa tự nhiên. Từ bên trong nơi trú ẩn hướng về phía cửa, anh ta lần lượt đặt từng viên đá, đè mạnh từng viên đá vào vữa. Mặt sàn đá đã được tạo hình bằng phẳng, chắc chắn và sạch sẽ, hoàn toàn từ bị sự thô ráp và bùn lầy của mặt đất bằng đất nguyên thủy. Mặt sàn đá có thể giữ cho không gian trong nhà khô ráo và ổn định lâu dài. Việc dọn dẹp sau mưa cũng rất thuận tiện, rất nhiều nâng cao sự thoải mái khi sinh sống. Việc thi công mặt sàn đã hoàn tất, người đàn ông thu thập nhiều khúc gỗ thô có độ cong tự nhiên, cắt đồng đều theo chiều dài quy định. Sau đó, khoan lỗ và rãnh ở hai bên lối đi mở rộng ra ngoài cửa, nhét từng cột gỗ đã cắt vào các lỗ, xây dựng các cột hỗ trợ cho hàng rào nhỏ, để làm cho nền móng của cột vững chắc hơn. Người đàn ông đổ đá vụn vào lỗ dưới cột, sau đó đổ thêm vữa tự nhiên để lấp đầy và nén chặt, khóa chặt vị trí của cột, ngăn chặn vấn đề lỏng lẻo và nghiêng sau thời gian sử dụng lâu dài. Cột đã được cố định hoàn tất. Người đàn ông xếp những viên đá thấp giữa các cột, củng cố cấu trúc nền tảng của lối đi. Sau đó, chọn những cành nhỏ cong để cố định ngang giữa các cột, xây dựng hàng rào tự nhiên bao quanh hai bên lối đi. Tất cả các điểm nối của cành đều được khóa chặt bằng chốt gỗ. Toàn bộ quá trình không cần đinh sắt, cấu trúc hàng rào vẫn vững chắc và an toàn. Hàng rào không chỉ làm đẹp môi trường trước cửa, mà còn nâng cao tính an toàn của khu vực. Lối đi bằng đá được sắp xếp gọn gàng giúp giữ cho mặt đất trước cửa khô ráo và phẳng phiu, việc đi lại trở nên thuận tiện hơn. Cuối cùng, người đàn ông tiếp tục trải vữa và xếp đá trên khoảng đất trống trước cửa, tạo ra một sân nhỏ sạch sẽ và gọn gàng, biến đổi hoàn toàn khu rừng nguyên sinh trước cửa thành một lối đi sân vườn bằng đá gọn gàng và ngăn nắp. Công việc xây dựng sân vườn đã hoàn tất. Người đàn ông chuyển các thanh gỗ vuông đến trước sân, bắt tay vào việc làm một chiếc giường gỗ đơn giản trong nhà, sử dụng búa và đục chính xác các lỗ mộng trên 4 thanh dầm chính, dựa vào cấu trúc mộng truyền thống để ghép nối các thanh gỗ, không sử dụng một chiếc đinh hay bất kỳ phụ kiện kim loại nào trong suốt quá trình. Điều này giúp các thanh gỗ khít chặt và được khóa chắc chắn. Sau khi hoàn thành việc gia công mộng, người đàn ông chuyển các thanh dầm vào trong nhà, dần dần lắp ráp thành khung giường hình chữ nhật hoàn chỉnh. Các thanh gỗ nhỏ được lắp khít vào các lỗ mộng, khung được lắp ráp chặt chẽ và vững chắc. Sau khi khung giường đã ổn định, người đàn ông trải các tấm gỗ lên trên và dùng các chốt gỗ để cố định từng cái một. Một chiếc giường gỗ đơn giản nhưng cực kỳ chắc chắn đã được hình thành. Giường được nâng cao cách xa mặt đất, ngăn chặn độ ẩm từ mặt đất, sạch sẽ và khô ráo hơn, có thể mang lại trải nghiệm thoải mái và ổn định cho việc nghỉ ngơi trong hoang dã. Sử dụng gỗ thừa từ công trình,
Người đàn ông tiếp tục làm cửa gỗ vào nơi trú ẩn, cắt một rãnh dài ở bên hông gỗ, chạm khắc đầu mối nối phù hợp, dễ dàng lắp ráp khung cửa. Khung cửa đã được lắp ráp hoàn chỉnh. Người đàn ông lần lượt ghép các tấm gỗ vào rãnh đã chuẩn bị. Các tấm gỗ khít nhau, cấu trúc chặt chẽ, cuối cùng tạo thành một cánh cửa gỗ dày và đơn giản. Cánh cửa gỗ thủ công này phù hợp với phong cách tổng thể của nơi trú ẩn trong hoang dã, vững chắc và hữu dụng, có thể đóng kín không gian của nơi trú ẩn một cách hiệu quả, ngăn chặn gió lạnh từ bên ngoài, giữ nhiệt độ bên trong, đảm bảo tính năng và sự hoàn chỉnh của ngôi nhà trên cây bí mật này. Sau khi hoàn thành toàn bộ cơ sở hạ tầng, người đàn ông lại vận chuyển một số khúc gỗ lớn, tinh chỉnh nội thất trong nhà, nâng cao thêm sự thoải mái khi ở. Một khúc gỗ ngắn được mài dũa và chỉnh sửa, làm thành ghế gỗ đơn giản. Khúc gỗ dài hơn được cải tạo thành lò sưởi gỗ thủ công. Người đàn ông khoan lỗ ở đầu khúc gỗ, dần dần mở rộng lỗ và tạo hình, sau đó khoan lỗ ở bên hông để kết nối với khoan trên cùng, tạo thành một lối thông gió thông suốt, đảm bảo ngọn lửa trong lò cháy hoàn toàn. Đồng thời tạo hình xung quanh miệng lò bằng đất sét và đất, tạo ra một giá đỡ nồi vững chắc, có thể đặt dụng cụ nấu ăn một cách ổn định. Người đàn ông lấy thêm một khúc gỗ khác, đặt lên một phiến đá lớn phẳng, cải tạo thành bằng gỗ tự nhiên. Sau khi bố trí nội thất trong nhà xong, người đàn ông đã chuẩn bị gỗ khô để nhóm lửa, chuẩn bị sẵn nguyên liệu để nhóm lửa, thành công nhóm lửa trong lò gỗ. Sau khi ngọn lửa cháy ổn định, người đàn ông đặt ấm nước lên để đun sôi, lấy ra nguyên liệu đã chuẩn bị trước, bao gồm thịt tươi, rau xanh, nấm, cà rốt và tôm tươi, chuẩn bị nấu bữa tối. Sau một ngày bận rộn, một nồi lẩu hoang dã nóng hổi, đó chính là nguồn cung cấp chữa lành nhất. Người đàn ông cắt thịt tươi thành từng miếng đều nhau, sắp xếp các loại trái cây và rau củ một cách gọn gàng, thêm nước và gia vị vào nồi. Khi nước dùng sôi lên, cho lần lượt thịt, rau xanh, nấm, cà rốt và tôm vào. Nguyên liệu tươi ngon nhanh chóng chín trong nước dùng sôi. Một bữa tối hoang dã thơm ngon ấm bụng ngay lập tức hoàn thành. Sau bữa tối, người đàn ông ngồi nghỉ ngơi với đồ uống ấm, lặng lẽ nhìn quanh mọi thứ mà mình tự tay tạo ra, từ một cái hốc cây rỗng không ai để ý trong rừng, kết hợp với đá và gỗ có sẵn khắp nơi, từng bước cải tạo và nâng cấp, cuối cùng trở thành một nơi trú ẩn hoàn chỉnh với giường gỗ tự nhiên, cửa gỗ vào nhà, lối đi trong sân và bếp lò sưởi. Đây là một thành quả giản dị nhưng trọn vẹn. Trong môi trường hoang dã khắc nghiệt, sự bình yên và tĩnh lặng do chính tay tạo ra chính là phần thưởng tốt nhất. Ở sâu trong rừng, thưởng thức một bữa ăn nóng đơn giản và một cốc nước ấm, đánh dấu một ngày làm việc vất vả trong hoang dã bằng một dấu chấm nhẹ nhàng. Từ khi bước vào hoang dã, khảo sát địa điểm, đến từng bước dọn dẹp địa điểm, xây dựng cấu trúc và hoàn thiện chi tiết, mỗi quy trình, mỗi chi tiết đều thể hiện sự kiên nhẫn, kiên trì và mồ hôi trong việc sinh tồn nơi hoang dã. Chuyến hành trình xây dựng hoang dã đầy trải nghiệm này cũng đã khép lại một cách trọn vẹn tại đây.